Khi má của cô biết cô bị cưỡng bức, bà có nói gì không? Má tôi nói mấy chuyện mất mặt như vậy đừng để cho tất cả mọi người đều biết. Không vẽ được bức tranh nào hết mà còn cho tôi uống thuốc ngủ rồi lột đồ của tôi nữa chứ. Cái chết là nghệ thuật trình diễn đặc biệt. Rất vui vì con mèo của cô có thể tham gia. Mất đi nó, tôi cũng không muốn sống nữa. Anh làm gì khác gì giết chết tôi hả? Tôi phải giết chết anh. Tôi phải giết chết anh.各有故事名著，總未曾說，說甜言蜜語，似鏡子脈搏相通心頭情意，就似海深無盡處。命運就算分岔，各自向各有身份戲碼。願從你如散沙，當有着大難，守護我好嗎？當愛是無價，唔抗衡冷冬。圍爐伴醉是你跟他，熱情像我能追吧，陪住讓心時間堆積念掛。熱情像我能追吧，陪住讓心時間堆積念掛。Mộng ơi, Mộng ơi, con cần sống thì tốt quá Mộng ơi. Ba xin lỗi. Ba xin lỗi. Sau này ba sẽ không dẫn người bậy bạ về nhà nữa đâu con à. Ba xin lỗi con. Ba xin lỗi. Ông xã, em biết Dương Nam này là món quà mà anh tặng cho em. Anh mong em có thể từ từ bước ra khỏi cái bóng về cái chết của anh. Nhưng em thật sự không ngờ em và anh ta chỉ quen nhau trong một thời gian ngắn, nhưng anh ta lại làm cho em chấn động đến như vậy. Trong khoảnh khắc đó em còn tưởng là em đã mất Mộng, mất đi thứ cuối cùng mà anh để lại cho em. Nhưng dù sao đi nữa, cảm ơn anh. Cảm ơn anh đã giúp em nhìn rõ được sự thật. Anh yên tâm đi ông xã, từ nay em sẽ không lưu luyến anh ta nữa đâu. Đầu tiên là đi lấy mì trộn với nước, sau đó lấy luôn số điện thoại của cổ. Biết làm sao rồi chứ. Được rồi. Mì trộn của ai đây? Của tôi. Có lấy ớt không? Ông không cần đâu. Nhưng mà có thể lấy thứ khác được không? Lấy cái gì? Lấy số điện thoại của cô á. Không được. Dạ, tay của cô cũng mềm thật nha. Bình thường sẽ kèm những da gì vậy? Muốn biết hả? Đừng tới đây gây chuyện, nếu không tôi sẽ kiện anh tội quấy rối. Xin lỗi cô. Đã kêu đừng có đi tán gái rồi mà. Đi thôi. Đi mau lên. Đang có ưu đãi, thêm $1 được thêm một chai nước. Được, nghe lời cô lấy thêm một chai. $48 có cần lấy túi không? Tính thêm nữa đâu. Không cần đâu. Cảm ơn nhiều nha. Nè, để quên nè. Mời cô ăn đó, lúc nãy cô thực sự rất khoai. Ý, trà tẩu mới tập xong hả? Phải, mới tập xong một hiệp.
Có nhã hứng đánh với tôi một hiệp không đây? Được thôi, nhưng mà ai thua phải mời uống nước nha. Được thôi. Vào đi. Trà Tẩu, anh muốn đánh với cổ hả? Phải. Cô ta không đủ trình độ. Anh đánh với cổ sẽ không tiến bộ đâu. Chơi thôi mà. Có gì vui mà chơi. Đánh thắng cổ, người khác sẽ nói là anh bắt nạt trẻ con. Muốn chơi thì chơi với tôi. Ok. Lần sau đánh với cô nha. Không sao, để tôi tìm người khác. Thử đi. Cái gì vậy? Sao lúc nãy không thấy? Mới bắt đầu có ưu đãi. Mì trộn bát bảo, cái gì cũng có một chút. Tôi muốn ăn để giải tỏa cơn tức giận đó. Còn món gì giới thiệu cho tôi không? Mấy loại điểm tâm này đang có ưu đãi. Cộng luôn phần mì trộn chỉ mấy chục đô thôi. Đủ chưa? Đủ rồi. Chú Ken, hôm nay tôi rất không vui. Nhưng mà trên đời này là như vậy. Không giỏi bằng người ta thì bị người ta xem thường thôi. Ai kêu tôi chưa từng đánh thắng người ta chứ. Chiều cao khiêm tốn đúng là không có lợi ích. Cảm ơn. Nè, dù gì ở đây cũng không có ai. Nói chuyện với tôi một chút đi. Hồi lúc nãy mấy người con trai đó ghẹo cô. Cái tát đó của cô oai lắm đó. Nhưng mà cô không sợ họ sẽ đánh cô sao? Tôi không nghĩ tới. Cô đã có bạn trai chưa vậy hả? Vậy cô có sở thích hay là hứng thú gì không? Không có. Hứng thú là làm gì kiếm tiền. Sở thích cũng là làm gì kiếm tiền. Như vậy thì buồn lắm đó. Người nghèo thì không có tư cách than buồn. Cô nói chuyện cũng hài hước với đặc biệt lắm. Nhưng nghĩ kỹ lại cũng rất có đạo lý. Ê, phải rồi. Cô tên là gì vậy? Tôi tên là Jasmine. Amun. Thưa ngài thẩm phán, bên công tố yêu cầu mời một nhân chứng mới để ra tòa làm chứng là pha chế của quán bar Ruber làm tử tài. Anh Lâm, anh nói là giờ đêm xảy ra vụ án anh chưa từng nghe được đoạn đối thoại giữa bị cáo Lưu Thế Phong với quản lý quán bar có phải không? Phải. Anh nghe được gì? Tôi nghe được Raymond, tức là bị cáo, hỏi quản lý Dương là cô Y có đẹp không. Bị cáo còn nói là đã mê cô Y rất lâu rồi, tối nay nhất định phải lên được cổ. Quản lý Dương thì khen hắn lợi hại, còn nói hắn chính là tấm gương của đàn ông. Theo anh hiểu ý anh ta là gì? Còn phải hỏi sao? Là hắn muốn lên giường với cô Y. Vậy anh cảm thấy là anh ta đang nói nghiêm túc hay là nói chơi? Tuy là hắn vừa cười vừa nói, nhưng mà tôi không cảm thấy là hắn đang nói chơi. Tại sao? Bị cáo là khách quen, bình thường cũng hay dẫn con gái tới quán bar chúng tôi chơi. Thông thường nếu thành công rồi thì sẽ khoe khoang với chúng tôi. Chúng tôi ai nấy cũng đều ngưỡng mộ hắn, nên tôi cảm thấy lần này hắn cũng là nói thật. Tức là nói bị cáo là có mục đích và có mưu tính muốn lên giường với cô Y, có phải không? Tôi cảm thấy vậy. Thưa ngài thẩm phán, tôi đã hỏi xong. Anh Lâm, có phải trong quán bar thường xuyên mở nhạc rất ồn hay không? Phải. Nếu ồn ào như vậy tại sao anh có thể khẳng định là lúc đó anh không nghe nhầm lời nói của đương sự tôi? Lúc đó tôi đang đi tới nhà vệ sinh, vô tình nghe được lời đối thoại của hai người. Chỗ nhà vệ sinh không có tiếng nhạc lớn, nên tôi có thể nghe được rõ ràng. Anh làm pha chế được bao nhiêu năm rồi? Cũng đã 4-5 năm rồi. Với kinh nghiệm nhiều năm của anh, cũng từng tiếp xúc qua rất nhiều người khách hàng uống sai rồi nói bậy, có phải vậy không? Cũng từng nghe ai nói muốn giết người chưa? Cũng có. Thông thường cũng có người nói là muốn giết chết vợ của mình. Vậy đã từng xảy ra chưa? Vậy thì không có. Anh có đồng ý là những lời mà anh nghe được trong quán bar, nhất là những lời của các vị khách nói sau khi bị ảnh hưởng bởi rượu cồn, hoàn toàn không thể xem là thật không? Mời anh trả lời câu hỏi này. Vậy cũng đúng. À, anh Lâm à, anh không còn làm việc ở quán bar đó nữa có đúng không? Phải. Tại sao vậy?
Quản lý Dương nói là biểu hiện của tôi không được tốt nên mới đuổi việc tôi. Vậy anh nghĩ như thế nào? Rõ ràng tôi làm việc rất chăm chỉ, không bao giờ đi làm trễ giờ. Tôi còn... Nghe anh nói như vậy, có vẻ như anh rất bất mãn có đúng không? Đột nhiên bị người ta đuổi việc như vậy, ai cũng sẽ bất mãn thôi. Vậy anh cảm thấy rất bất mãn, nảy sinh thù hận với quản lý Dương. Nếu không cần ngại nói dối trước tòa, muốn vu oan cho quản lý Dương. Anh rõ ràng muốn trả thù, có phải như vậy hay không? Không có, bị cáo không phải là quản lý Dương. Tôi vu oan cho hắn làm gì? Thưa ngài thẩm phán, tôi đã hỏi xong. Anh Lâm, theo như ghi nhận, vào tháng 2 năm nay anh đã được tăng lương, có phải không? Phải, lúc đầu quản lý Dương nói là biểu hiện của tôi rất tốt, đã tăng 8% lương cho tôi. Vừa mới tăng lương cho anh, vậy mà 3 tháng sau, chính là 3 ngày sau khi xảy ra vụ án thì đã đuổi việc anh. Anh nghĩ thế nào về việc này? Lúc đầu tôi cũng không hiểu tại sao. Sau đó xem được tin tức của vụ án này thì tôi đoán nhất định là quản lý Dương biết được tôi nghe cuộc đối thoại giữa hắn và bị cáo, không muốn tôi nói ra chuyện này nên mới đuổi việc tôi. Thưa ngài thẩm phán, tôi đã hỏi xong. Sư phụ à, lúc nãy cô có thấy luật sư bên viện và anh Lưu đó toát đầy mồ hôi hay không? Nhìn vào khí thế thì đã thua chúng ta rồi. Vụ án vẫn chưa xét xử xong, sẽ có biến cố bất cứ lúc nào. Đừng vui mừng quá sớm. Chút nữa má của cô Y sẽ ra tòa. Bộ thẩm đoàn nhất định sẽ càng đồng cảm với lại cô Y. Vụ án này cũng nắm chắc phần thắng rồi. Thì ra đứng về bên công tố có thể khiến người phạm pháp nhận được hình phạt thích đáng, đúng là cảm thấy rất vui đó. Sư ông nói cũng rất đúng, bảo vệ được công lý, kiếm ít tiền hơn cũng rất đáng giá. Mau ăn đi. Nhiều thời gian lắm hả? Bà Lư, bà và người bị hại, cô Y có quan hệ gì? Tôi là má của nó. Theo như lời khai mà bà đã khai với cảnh sát, bà nói là vào đêm xảy ra vụ án, bà về tới nhà khoảng 2 giờ 15 phút sáng. Lúc đó nhìn thấy cô Y đang rất đau khổ, có phải không? Tôi đã suy nghĩ lại rồi. Tâm trạng lúc đó của nó có chút kích động, nhưng không hẳn gọi là rất đau khổ. Bà đã từng cho lời khai là lúc đó cô Y nói với bà là cổ vừa mới bị người ta cưỡng bức, có phải vậy không? Phải. Nhưng mà lúc đó con tôi chỉ nói Raymond mới đi về thôi, nhưng không nghe nói là bị cậu ta cưỡng bức. Lời khai trước đó của bà không phải như vậy. Vì trước đó tôi gấp quá nên nói sai thôi. Raymond và con tôi rất thân với nhau. Tôi còn tưởng là hai đứa nó đang yêu nhau. Raymond làm sao mà cưỡng bức nó được. Đó là bà ta là nhân chứng đối đầu. Hiểu rồi sư phụ. Thưa ngài thẩm phán, vì lời khai của bà Lư có rất nhiều điểm khác so với lời khai trước đó được cảnh sát ghi lại. Bên công tố muốn xin phép đổi lại là nhân chứng đối đầu. Bên viện, anh có phản đối điều này không? Không phản đối. Bổn tòa chấp thuận yêu cầu của công tố. Bồi thẩm đoàn, từ bây giờ trở đi, bà Lư đã là nhân chứng đối đầu của bên công tố. Các chị phải đánh giá độ tin cậy của nhân chứng. Công tố, chị cô còn muốn tiếp tục hỏi không? Tôi có. Mời tiếp tục. Bà Lư, ngày 13 tháng 5 khi bà cho lời khai với cảnh sát, bà đã nói là con gái của mình, cô Y bị người ta cưỡng bức. Bà có thừa nhận bà từng nói vậy không? Tôi không nhớ lắm, có lẽ là có. Con gái của bà bị người ta cưỡng bức, một chuyện lớn như vậy chỉ là có hoặc không. Làm sao mà bà lại không nhớ được? Lúc đó đã 2 giờ mấy khuya rồi. Tôi vừa mới đi đánh bài về, mệt muốn chết. Sau đó còn nhập viện vì bị đau thắt ngực. Đến sáng hôm sau, vừa mới ngủ dậy thì cảnh sát đến lấy lời khai của tôi. Nên tôi không nhớ rõ mấy chuyện chi tiết, nên đã nói không được rõ ràng thôi. Cho dù là vậy thì lời khai của bà không thể khác nhiều như vậy được. Tôi ở bệnh viện nghỉ ngơi được mấy ngày, có thời gian suy nghĩ kỹ lại nên mới biết là mình nói sai. Raymond là một chàng trai tốt, rất có tương lai. Tôi không muốn cậu ta phải ngồi tù. Hơn nữa, tôi đâu có tận mắt nhìn thấy cậu ta cưỡng bức con tôi. Nếu như không chắc chắn thì tôi không nên nói vậy. Thưa ngài thẩm phán, tôi đã hỏi xong. Nhân chứng, bà có thể kể lại một lần nữa về tình hình đêm đó khi bà vừa về tới nhà, và lúc đó đương sự của tôi có ở đó không? Hôm đó tôi về tới nhà, chắc là Raymond đã về được một lúc rồi. Nhưng tôi không rõ trước khi tôi về tới thì trong nhà đã xảy ra chuyện gì. Vậy cô Y thì sao? Lúc đó đang làm cái gì? Nó mới tắm xong và đi ra. Lúc đó tâm trạng của nó có chút kích động. Nói là rất hối hận đã uống say rồi lên giường với Raymond. Nhưng hình như không có nói là bị người ta cưỡng bức.
Vậy bà có biết sau sự việc này cô y đã từng tống tiền 1 triệu đô với đương sự của tôi hay không? Phản đối thưa ngài thẩm phán. Phản đối luật sư bên viện đã đưa ra suy đoán không căn cứ. Phản đối hữu hiệu. Bên viện, anh phải rút lại câu hỏi khi nãy. Được, thưa ngài thẩm phán. Bà Lư, việc kinh tế gia đình của bà như thế nào? Kinh tế gia đình của tôi đúng là có chút khó khăn, nhưng tôi nghĩ con tôi sẽ không làm như vậy. Vậy tức là bà không chắc chắn con gái của bà có tống tiền đương sự của tôi hay không, đúng không? Phản đối thưa ngài thẩm phán. Thưa ngài thẩm phán, tôi đã hỏi xong. Nhân chứng, bà có biết là cho lời khai giả sẽ cản trở tư pháp công lý hay không? Những lời tôi nói đều là sự thật. Đó là con gái của tôi. Nếu mà có chuyện đương nhiên tôi sẽ giúp nó. Nhưng nếu bắt tôi nói dối để du quan cho một người tốt, thật sự tôi không làm được. Cô y chỉ có một mình bà là người thân. Nếu ngay cả bà cũng cho lời khai giả, bà có biết là sẽ gây tổn thương lớn như thế nào cho cổ hay không? Tôi không cho lời khai giả. Tinh thần Raymond rất ngoan, làm sao mà cưỡng bức nó được. Tôi không biết tại sao con tôi lại nói như vậy. Đúng là mất mặt. Tôi có khuyên nó đừng báo cảnh sát, nhưng nó không chịu nghe lời của tôi. Tại sao ngay cả má cũng nói dối hả? Tại sao chứ? Im lặng, ngồi xuống. Nếu không tôi sẽ cho cảnh sát mời cô ra ngoài. Rõ ràng sự việc không phải như vậy. Rõ ràng là tên xấu đó cưỡng bức tôi mà. Im lặng. Thưa ngài thẩm phán, các vị bồi thẩm đoàn, trước tiên tôi phải nhắc nhở mọi người về bà Lư, tức là má của cô y. Lời khai của bà ta có mâu thuẫn trước sau, rất không đáng tin cậy. Là một người mẹ biết con gái của mình gặp nạn mà lại kêu con mình đừng báo cảnh sát, đừng làm lớn chuyện, trừ khi đằng sau bà ta có lý do không thể nói ra được. Nếu không, tôi chỉ có thể miêu tả bà ta là một người nhu nhược, sợ sệt và không phân biệt trắng đen đúng sai. Lời khai của bà ta ở trước tòa hoàn toàn không có giá trị tham khảo. Tại đây tôi mong rằng các vị bồi thẩm đoàn có thể xem xét lời nói của tôi. Đừng vì lời khai của bà ta trước tòa mà lại đưa ra phán đoán sai lầm. Ngoài ra, lời khai của anh Lâm, người pha chế của quán bar Ruber, đã đủ để chứng minh bị cáo Lưu Thế Phong đã sớm có ý đồ bất chính đối với cô y. Đây là sự thật không thể chối cãi. Mọi sự quan tâm của anh ta dành cho cô y không chỉ đơn giản xuất phát từ tình bạn, mà là có mục đích. Cô y chịu gặp mặt riêng với bị cáo, thậm chí là có hành vi thân mật hơn, chỉ là vì cô y tin tưởng bị cáo, xem bị cáo như người bạn thân, như là tri kỷ. Nhưng khi bị cáo có hành động tiến tới, cô y vẫn có quyền lợi kêu dừng lại bất cứ lúc nào. Tình dục không phải là một sự trao đổi ngang giá, không phải là bỏ ra sự quan tâm thì nên nhận lại được. Tại đây tôi xin mọi người lưu ý rằng, bất kể trước đó cô y đối xử thế nào với bị cáo, thì cô cũng không nên chịu hành vi bị cưỡng bức. Và điều đáng lên án nhất trong vụ án này là bị cáo vì muốn thoát tội đã liên tục vu khống cho cô y, miêu tả cổ thành một người phụ nữ tham tiền và tùy tiện, thậm chí còn hoang đường hơn là biến cô trở thành một người tống tiền. Thưa ngài thẩm phán, các vị bồi thẩm đoàn, vụ án lần này rõ ràng là một vụ cưỡng bức. Tại đây, tôi khẩn cầu các vị bồi thẩm đoàn phán quyết bị cáo tội danh cưỡng bức thành lập. Các vị có câu nói hổ dữ không ăn thịt con. Tôi tin là ở trên đời này không có người mẹ nào lại hy sinh sự trong trắng của con gái mình vì bản thân của mình nhu nhược và sợ sệt. Mọi người hãy nghĩ xem, bà Lư chỉ là không đành lòng du quan cho một thanh niên tốt để cậu ta phải trải qua những ngày tháng quý giá của cuộc đời mình ở trong tù, nên bà ta mới quyết định giúp lý không giúp tình, mới nói ra sự thật ở trước tòa. Vào tối ngày hẹn hò, đương sự của tôi là nhận được lời mời của cô y nên mới ra gặp mặt. Nếu không thể nói rằng anh ta có kế hoạch mưu tính xâm phạm cô y. Vậy giờ anh ta tới cửa hàng tiện lợi để mua bao cao su, thì cùng lắm chúng ta chỉ có thể nghi ngờ anh ta có ý tiến tới với cô y, cho nên đã chuẩn bị trước. Nhưng chúng ta cũng không thể khẳng định rằng anh ta có kế hoạch, có mưu tính xâm phạm cô y. Và quan trọng nhất là tất cả những hành vi thân mật mà anh ta đã thực hiện trong buổi hẹn hò, cô y đã không hề tỏ ý từ chối gì hết. Thử hỏi xem, một thanh niên tràn đầy sinh lực với ảnh hưởng của rượu cồn và bầu không khí cảm thấy rằng có thể xảy ra quan hệ với đối phương thì anh ta làm sai điều gì? Ngoài ra, cô y ngay sau đó đã đi tắm, hoàn toàn không lo lắng sẽ bị tiêu hủy chứng cứ. Xin mọi người hãy nhớ là từ lúc xảy ra vụ việc đến lúc báo cảnh sát là cách nhau 18 tiếng đồng hồ. Các vị bồi thẩm viên, mong mọi người hãy suy nghĩ thật kỹ, trong khoảng thời gian này rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Vì vậy, được khẩn cầu các vị bồi thẩm viên phán quyết bị cáo tội danh cưỡng bức không thành lập.
Thưa ngài thẩm phán, Bồi thẩm đoàn đã thông qua quyết định với tỷ lệ 5/2. Bị cáo Lưu Thế Phong tội danh cưỡng bức, không thành lập. Yes. Bị cáo, anh đừng quá phấn khích. Lần này hoàn toàn là vì anh may mắn cho nên mới không bị có tội. Tôi nhắc nhở anh, đừng nghĩ mình được may mắn nên tự mà lo liệu. Biết rồi, thưa ngài thẩm phán. Bổn tòa tuyên bố Lưu Thế Phong vô tội, được thả trước tòa. Kết thúc phiên tòa. Luật sư Cố. Cô Hồ, mong cô đừng quá thất vọng. Dù sao đi nữa, cô đã làm rất tốt trong vụ kiện này. Là do má của tôi không tốt thôi. Sao bà ta lại đột nhiên phủ định mọi lời khai trước đó? Tôi cũng vừa mới biết tối qua bà ấy mới trả dứt hơn 1 triệu đô tiền cờ bạc. Cô muốn kháng cáo không? Như vậy khác gì kêu tôi ra tòa tố cáo má tôi. Tôi không làm được. Vậy cô nên nhanh chóng quên chuyện này đi, vực dậy tinh thần. Luật sư Cố, có phải thế giới này không có công lý, không có tình thân? Má tôi vì tiền mà bán đứng tôi. Ngược lại một người ngoài như luật sư Cố lại cố gắng hết mình giúp đỡ tôi. Nếu tôi có người nhà như cô thì tốt biết mấy. Tạm biệt luật sư Cố. Chị hai về rồi hả? Vụ kiện hôm nay sao rồi chị? Đang tiếp đi. Trùng hợp vậy? Anh cũng tới chạy bộ hả? Không phải trùng hợp đâu. Thực ra từ lúc cô ra khỏi nhà, tôi đã chạy theo cô rồi. Nhưng mà cô không phát hiện ra tôi. Anh tìm rơi quạt Alfred. Họ nói với anh là tôi thua vụ kiện đó. Nếu anh muốn làm anh chàng ấm áp thì nhầm đối tượng rồi. Xin lỗi. Thưa kiện nếu không thắng thì là thua. Cảm xúc của tôi không bị ảnh hưởng đâu. Biểu cảm đó của anh là sao? Tôi chỉ đang nghĩ
Nếu như không bị ảnh hưởng thì tại sao hồi nãy cô lại hét lớn như vậy chứ? Đó là sự gào thét tại đích đến thôi, dùng để khích lệ bản thân. Vậy gào thét xong thì phải đi thả lỏng một chút. Hay là tôi dẫn cô tới một nơi? Anh dẫn tôi đi mua đồ chơi hả? Đồ chơi ở con đường này đặc biệt lắm, không mua cũng có thể ngắm được. Lâu rồi không có chơi đồ chơi, không có hứng thú. Cô cố nhìn xem, ở thời đại chưa có điện thoại và trò chơi điện tử, mọi người đều chơi những đồ chơi này. Thật sự vừa vui vừa có tính sáng tạo. Wow, dễ thương quá. Chị hai, nhìn con robot đó dễ thương chưa kìa. Cô cố cô từng nhìn thấy món đồ chơi này chưa? Aiden, tôi lớn hơn anh nhiều lắm, sao chưa từng thấy chứ? Nhưng tôi nghĩ bây giờ không còn ai chơi món đồ này nữa. Ai nói vậy? Nhà tôi có cả bộ sưu tập đó. Anh có? Ừ. Nhìn nè. Cậu bé to xác. Có tính trẻ con là việc tốt đó. Nhưng mà thế giới này hiện thực lắm. Ta vào đây lâu như vậy cũng không thấy có người khách nào. Người bây giờ lúc nào cũng kẹt kẹt với điện thoại. Cho dù có tiến hóa thế nào vẫn luôn bám dính vào điện thoại. Đồ chơi cũ có tính lịch sử, bền bỉ hơn nhiều. Có tính lịch sử không có nghĩa là ông có thể kiếm được tiền. Nói đúng lắm. Nhưng mà có những thứ tiền không có mua được đâu. Ông chủ tôi mua cái này. Cô cố nhìn nè, có dễ thương không? Dễ thương nhưng rồi cũng dừng thôi. Dừng thì lên dây cót lại thôi, vậy mới hoạt động được chứ. Cô thử đi. Nhìn nó chơi cũng thấy thoải mái hơn. Nhìn lâu cũng thấy dễ thương thật. Cũng giống như con robot vậy, lúc đi lúc dừng. Tôi cảm thấy làm người cũng nên như vậy, đừng chỉ lo làm việc. Tôi gửi địa chỉ cho cô. Kiếm sát. Tối 2, 4, 6 nào tôi cũng đi luyện kiếm. Khi nào cô muốn dừng lại thì tới tìm tôi. Được, để xem đã. Alo. Anh giúp tôi xử lý trước đi, tôi còn bận chút việc. Được, bye bye. Đồng nghiệp tìm anh hả? Mau đi làm đi, đừng làm biếng. Cô cố tặng cô nè. Tôi trả tiền rồi. Cảm ơn. Vậy tôi đi trước đây. Bye bye. Bye bye. Sư phụ, tìm con có việc à? Nghỉ ngơi một ngày đã đỡ hơn chưa? Có chuyện gì vậy? Có muốn nghỉ thêm 2 ngày không? Con không sao đâu. Chắc cho thầy nghỉ hơi nhiều. Được rồi, con làm việc học trò cưng của thầy nữa. Sư phụ. Cảm ơn. Cậu 15. Phải, cậu hai nhà anh đó. Hả? Cậu ấy mất mấy năm trước rồi mà. Đâu có, mấy ngày trước mới chở anh ấy về đây mà. Không phải chứ, mà hả? Anh chú nè. Hả? Cho tôi hỏi, chú có thấy cậu 15 của nhà hàng này không? Cao cao gầy gầy, đeo cặp mắt kính đó. Có phải cái cậu có bạn mặt rất đê tiện đó không? Phải. Cậu ấm của tiệm hamburger mà. Tiệm cô ấy ở bên kia kìa. Anh ta không phải cậu hai của nhà hàng này hả? Nằm mơ đi. Tiệm của nó nhỏ như lỗ mũi vậy. Cho thằng cô Trần đi lố luôn đó. Ồ. Chào cô, ăn tại chỗ hay mua về vậy? Ăn tại chỗ.
Có món gì ngon không? Tôi quyết định giùm cô ha, đảm bảo cô khen ngon. Tưng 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 tưng. Đậu đỏ phô mai kẹp thơm lạnh, thêm 2 miếng bánh hamburger nóng mới nướng. Có phải nhìn thấy đã muốn ăn rồi không, người đẹp? Ăn thử đi người đẹp. Miếng màu vàng này là gì vậy hả? Miếng màu vàng đó chính là... Miếng màu vàng đó lợi hại lắm nha. Nó không phải là nguyên liệu bình thường. Nó là phô mai tan chảy trên miếng thơm. Bảo đảm cô ăn xong sẽ nghiền. Ăn thử đi người đẹp. Ăn. Cũng ngon đó. Đã nói rồi mà. Ngon thật đó. Không ngờ đậu đỏ và thơm phô mai đã hợp vậy. Ngon đúng không? Món bánh hamburger đặc biệt này là do em trai chúng tôi nghĩ ra đó. Vậy hả? Vậy có đầu óc sáng tạo đó. Phải mới chỉ đi giao hàng thôi à. Nhưng nó không phải cậu bé giao hàng đâu. Thật ra nó là một nhà họa sĩ truyện tranh. Phải đó. Họa sĩ truyện tranh Hansenma cậu 15. Cô thân với nó lắm hả? Quen bao lâu rồi? Cô có biết em trai tôi Có không? hôn nhau chưa? Ai chưa? Nhớ người đến hẹn không? Từng người một đặt câu hỏi thôi. Hỏi một trang như vậy kêu người ta làm sao trả lời kịp. Cô gái, cô tên gì vậy? Năm nay mấy tuổi? Gia đình có những ai? Cô làm nghề gì? Điều quan trọng nhất là cô chưa kết hôn phải không? Hả? Chưa. Vậy là tốt. Thật ra thì tôi tên là Thanh, làm nghề tài xế. Khi nào cần dùng xe cứ gọi cho tôi. Tôi giống như Mã Minh vậy, bắt máy 24/24. Mã Minh à? Tôi thích Mã Minh lắm đó. Chúng tôi sẽ gọi cho cô. Chuyện gì mà náo nhiệt vậy? Em trai. Tại sao người đàn bà biến thể đó lại ở đây vậy? Hả? Không phải đâu cậu Cô đừng 15. có lên tiếng nha. Cô đi đi. Đi đi. Cô đi trước đi. Đi trước đi ha. Vậy Được. tôi đi trước nha. Được. Được. Thưa các vị, bye bye. Bye. Đi thong thả. Sao Em vậy? trai, sao vậy? Chuyện gì? Cô nói mấy chị cũng không hiểu được đâu. Cô ta biến thái lắm. Hả? Tôi tới rồi, cứ thông thả. Là các vị hả? Hi. Nè, bây giờ ở đây chỉ có mấy người chúng ta. Có chuyện gì cô đừng ngại nói thẳng với chúng tôi nha. Có phải cô đang hẹn hò với nó không vậy? Hai người tới giai đoạn nào rồi? Nắm tay hôn nhau. Thật ra chúng tôi... Điều quan trọng là tại sao đó nói cô biến thái? Thật ra là như vậy. Tôi với anh ấy mới làm quen không bao lâu, nhưng mà nói chuyện rất hợp nhau. Có một đêm sau khi chúng tôi uống say thì tôi đã cởi quần áo anh ấy. Hiểu rồi. Không ngờ em trai lợi hại như vậy. Một là không quen ai, đã quen thì phải quen người đó có đúng không? Đó cũng cởi rồi, chắc chắn rồi đó. Ấy chứ nhờ. Không phải vậy, không có xảy ra chuyện gì hết. Thực ra chúng tôi hiểu mà. Tại đó cô đừng có ngại. Con người em trai tôi rất dễ dụ, dễ siêu lòng lắm. Vậy chúng tôi giúp cô bày một thế trận để dưỡng đạo quá. Bày thế trận gì cũng vô ích. Anh ấy đâu có chịu gặp tôi. Không sao hết, nhất quyết đóng vai thủy thủ mặt trăng. Tôi làm rồi, cũng vô ích. Đừng lo, tôi biết em trai còn một thần tượng nữa. Phải rồi. Hôm nay thứ tư, không phải cô về sớm để luyện kiếm à? Luyện hoài mà vẫn không có chút tiến bộ nào. Tôi nghi ngờ bản thân không thích hợp chơi một đấu kiếm. Sao tự nhiên ủ rũ vậy? Khoan, hãy nói về vấn đề khác. Chỉ nói về chiều cao thôi, tôi đã kém một cái đầu rồi. Thực ra nói về mặt thể thao, không phải chỉ bàn về chiều cao đâu, biết chưa? Lúc tôi còn đi học, môn thể thao mà tôi thích nhất chính là chơi bóng rổ. Lúc đó thì thần tượng của tôi chính là đội Boston Celtics, hậu vệ chuyền bóng Azibo. Azibo? Lợi hại lắm sao? Sao chưa từng nghe nói vậy? Dĩ nhiên là lợi hại rồi. Anh ấy cao 1m85, được xem là thấp trong NBA rồi. Nhưng mà anh ấy lại chuyên ghi điểm và trợ công. Vậy sao? Anh ấy có trọng tâm thấp, tốc độ nhanh, lại giữ thăng bằng tốt. Lúc đó trong đội thể thao của trường tôi cũng xem là thấp đó. Nhưng mà tôi học hết chiêu của ảnh nên chơi rất tốt. Trong đội thể thao nhà trường quả thật là nhân vật trung tâm. Tôi nói sư phụ còn là người ngầu nhất nữa đó. Có khiếu thẩm mỹ. Vì vậy nên trải nghiệm của tôi dạy Shibo đã chứng minh một điều: vấn đề vận động, chiều cao không phải là chủ yếu.
Luyện tập mới là quan trọng. Quen tay thì mới hay việc. Có hiểu chưa? Yes sir. Sư phụ à, vậy tôi có thể về sớm một chút để luyện kiếm không? Go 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 go. Cảm ơn sư phụ. Dân, đâm trúng, được điểm. Dân, đâm trúng, được điểm. Dân, đâm trúng, được điểm. Tốt lắm. Người anh em, sao hôm nay không tập trung tinh thần vậy? Sao không nói anh chơi hay hơn? Rõ ràng anh luôn mạnh hơn tôi. Thấy anh ít khi nào như vậy. Sao vậy? Có tâm sự hả? Không có. Chị hai, sao món đồ chơi dễ thương quá vậy? Bạn tặng đó. Em biết là chị không vui vì vụ thua kiện. Bây giờ thấy đỡ hơn chưa? Chị không sao. Tâm trạng tốt hơn, lại được nhận quà nữa. Con trai tặng sao? Em cũng nhiều chuyện thiệt đó. Vậy tức là em đoán đúng rồi. Ha, người con trai này biết chơi đồ chơi hoài cổ. Chắc là một người rất chung tình, rất niệm tình cũ. Có thể là một người con trai tốt đó. Nói nhảm. Em không có nói nhảm nha. Người con trai này rất tỉ mỉ tinh tế. Anh ta tặng con robot cho chị có nghĩa là chị giống như anh ta vậy, suốt ngày cứng như đá. Chị nghe không rõ. Đừng chơi nữa, hư rồi. Đâu có dễ hư như vậy, chơi thêm lần nữa Không đi được. Một lần nữa. Cố Sông Nhi nha, không Nè, hỏi một mà lần tự nữa lấy thôi cho dì dành mà. ngôn ngữ Nè. của em. Về trước nha. Bye bye. Tôi luyện thêm một chút, bye bye. Bye bye. Phải đưa tay ra một chút mới không dễ bị người ta đánh trúng. Sư huynh Aiden, anh dạy thêm cho tôi được không? Tôi không muốn cứ bị những người cao ăn hiếp. Tôi nghĩ do cô bước không đủ nhanh. Cô bỏ kiếm xuống đi, chúng ta cùng luyện một chút. Tốt quá, cảm ơn sư huynh. Dọn đồ đi về thôi. Đi thôi. Nhiều mẹ ít ớt. Đủ chưa? Nè, cho thêm chút được mà. Nè, đủ rồi. Có cần cho nhiều như vậy hay không chứ? Làm ơn tính tiền đi. Cho chút. Nè, cho thêm phần xíu mại đi. Xếp hàng mua lại từ đâu? Nè, làm cho tôi trước, lát tôi trả tiền có được không? Quy định công ty. Ê, cô có phải không vậy chứ? Sao mà cô lề mề vậy, có tính tiền được chưa? Tôi đang gấp. Nói chuyện xong chưa? Coi chừng tôi khiếu nại cô bây giờ. Lấy túi đựng không? Thái độ phục vụ kiểu gì vậy? Cô làm thái độ gì mới đúng đó. Người ta đã bận tức không ngừng thở rồi. Liên quan gì tới cô hả? Gặp chuyện bất công thì tôi phải lên tiếng chứ. Cô làm cho rõ chuyện cái đã. Bây giờ là thái độ phục vụ của cô ta có vấn đề. Ê, Lùn hơn người ta mà bày đặt mồm mép. Đấu kiếm sao không thấy giỏi như vậy? Cô có giỏi thì thắng tôi đi rồi hãy nói. Mấy người không cùng đẳng cấp đúng là không nói chuyện được. Cô có trả tiền không đi? Không mua nữa. Tôi tưởng mình hay lắm đó. Bán cho tôi tô mì trộn 50 đô, cảm ơn. Được. Đống màu nâu này là cái gì vậy hả? Nước sốt tôi tự chế đó. Ăn không? Ăn chứ. Ngon lắm đó. Ăn no một chút. Ăn xong xử đẹp con nhỏ hồi nãy. Chắc chắn tôi sẽ xử đẹp cô ta. Đúng là quá đáng mà. Từ từ ăn.
Xem ra cô dùng hết sức luyện kiếm rồi. Tô mì lớn vậy. Thường ngày tôi không phải như vậy đâu. Chỉ là hôm nay hơi đói thôi. Tôi đi mua đồ uống đi. Mua thêm một hộp thêm $1. Vậy tôi lấy thêm một hộp, trả tiền luôn. Mời cô uống nè. Bye bye. Nè Mona, mấy cái đó hết hạn hết ăn được rồi. Cô nhìn cô kìa, thiệt tình nói hoài không chịu nghe. Người tốt với cô sẽ thay đổi, chỉ có tiền là không thay đổi thôi. Những người kêu cô đừng sợ bị người ta lợi dụng, chỉ muốn dắt kiệt sức của cô. Tất cả đàn ông trên thế giới đều rất chung tình. Họ bao nhiêu tuổi cũng chỉ thích những cô gái trẻ. Đừng tin vào biết đủ là vui. Người không tham lam sẽ không bao giờ tiến bộ.说悲伤是结局，悲伤就不能继续。还说相遇在未时，相遇时总会下雨。到底怎么才一直相爱？有谁能保证这没有伤害？我看着你，爱着你，如今如何活在没有你的爱？如何存在这样的海洋？该如何放弃你？该如何放弃？